Xin chào các bạn, rất vui khi lại được gặp lại các bạn tại kênh YouTube của Quang Huy Plaza. Mình là Uyên, nhân viên tư vấn của công ty. Đây là một chiếc máy cắt thịt. Với một chiếc máy cắt thịt đơn giản như này, sử dụng thì rất đơn giản, nhưng với những cấu tạo thiết kế như thế này, bạn tưởng chừng việc vệ sinh sẽ rất khó khăn. Nhưng không, hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn vệ sinh một cách dễ dàng chiếc máy cắt thịt này nhé. Khi mua hộp máy cắt thịt Don Kebab KS100E sẽ được tặng kèm đó chính là zebra, đá mài dao và một chiếc lục giác. Với cách vệ sinh, bạn sẽ lần lượt xoay hai núm bên cạnh theo hình ngực chiều kim đồng hồ. Vậy là phần bên cạnh đã tháo ra. Tiếp theo chúng ta sẽ tháo nắp bảo vệ. Sau khi tháo xong, đây chỉ còn là phần lưỡi dao và phần thân máy. Ở giữa lưỡi dao có một chiếc ốc hình lục giác thì chúng ta sẽ dùng cái ốc hình lục giác đã được tặng sẵn. Xoắn ra, lấy lưỡi dao ra và rửa sạch. Còn những phần còn lại thì chúng ta chỉ cần lau bằng khăn ướt để bảo quản được tốt nhất độ bền của máy. Sản phẩm máy cắt thịt KS100E được phân phối bởi công ty trách nhiệm hữu hạn thiết bị bếp Việt Quang Huy. Nếu bạn đang còn thắc mắc về sản phẩm hoặc là có nhu cầu mua hàng, xin vui lòng liên hệ vào hotline 09666 23 666 hoặc truy cập vào website www.thietbibếp việt.vn.